Chú Lăng Nghiêm và Kinh Lăng Nghiêm, nguồn gốc, giáo lý và uy lực phá tà. Phần 1. Bối cảnh và sự kiện dẫn đến Kinh Lăng Nghiêm. Tại thành Xá Vệ, Vương quốc Ấn Độ cổ đại, vào thời Đức Phật Thích Ca Mâu Ni còn tại thế, một sự kiện quan trọng đã làm rung chuyển tăng đoàn và dẫn đến sự ra đời của Kinh Lăng Nghiêm cùng chú Lăng Nghiêm, một trong những thần chú uy lực nhất của Phật giáo Đại Thừa. Đây là thời kỳ an cư kiết hạ, khi chư tăng tụ họp để thực hành thiền định, nghe pháp và cúng dường. Đức Phật, với lòng từ bi vô lượng, thường xuyên thuyết giảng để hướng dẫn chúng sinh thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử, phá trừ tà kiến và đạt đến chân tâm bất diệt. Trong bối cảnh đó, tôn giả A Nan, vị đệ tử được mệnh danh là đa văn bậc nhất, lại rơi vào một thử thách lớn do thiếu sự tu hành thực chứng. Dù ông đã học thuộc lòng vô số lời dạy của Phật. Vào một ngày, khi mùa an cư vừa kết thúc, vua Ba Tư Nặc tổ chức buổi thọ trai cho chư tăng tại cung điện. Tôn giả A Nan, vì đã nhận lời mời riêng từ trước, không thể tham gia cùng đại chúng. Với tâm bình đẳng, ông mang bình bát vào thành Xá Vệ để khất thực, hy vọng mang cơ hội cúng dường đến những chúng sinh chưa từng làm phước. Trên hành trình ấy, định mệnh đã đưa ông đến một ngã rẽ đầy nguy hiểm, mở đầu cho câu chuyện về nguồn gốc của chú Lăng Nghiêm. Phần 2. A Nan đối diện với tà ma. Trong lúc khất thực, tôn giả A Nan vô tình gặp Ma Đăng Già, một cô gái thuộc dòng dõi Hạ Tiện, con của một phụ nữ ngoại đạo theo truyền thống Bà La Môn. Ma Đăng Già từ lâu đã bị cuốn hút bởi dung mạo và phong thái trang nghiêm của A Nan. Dưới sự hướng dẫn của mẹ, bà ta sử dụng một loại chú thuật tà ác gọi là Ta Tỷ Ca La Tiên Phạm Thiên Thiên Chú, một thần chú ngoại đạo có nguồn gốc từ các pháp thuật cổ xưa. Chú thuật này khiến tâm trí A Nan bị mê hoặc, làm lu mờ trí tuệ vốn có của ông. Bị dẫn dụ vào một căn phòng riêng, A Nan đứng trước nguy cơ phạm giới dâm dục, một vi phạm nghiêm trọng đối với giới luật của tăng đoàn. Lúc này, tại cung vua Ba Tư Nặc, Đức Phật sau khi thọ trai không thuyết pháp như thường lệ. Với thần thông quán chiếu, Ngài biết rõ tình cảnh nguy cấp của A Nan. Từ đỉnh đầu của Đức Phật phóng ra vô số tia hào quang rực rỡ, hóa thành một tòa bảo tháp hình hoa sen ngàn cánh. Trên đó hiện ra vô số hóa thân Như Lai ngồi kiết già. Trong khoảnh khắc thiêng liêng ấy, Đức Phật tuyên thuyết chú Lăng Nghiêm, một trường chú Đà La Ni với sức mạnh vô song, có khả năng phá trừ tà ma, ngoại đạo và vọng tưởng. Ngài lập tức cử Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi mang thần chú này đến cứu A Nan. Phần 3. Sức mạnh của chú Lăng Nghiêm. Khi Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi đến nơi, Ngài niệm chú Lăng Nghiêm với uy lực chấn động. Lập tức, chú thuật tà ác của Ma Đăng Già bị phá tan, tâm trí A Nan được giải thoát khỏi vòng mê hoặc. Không chỉ cứu A Nan, thần chú còn tác động mạnh mẽ đến Ma Đăng Già. Bà tỉnh ngộ, nhận ra sai lầm của mình và từ bỏ tà thuật. Với lòng ăn năn, Ma Đăng Già quy y Tam Bảo, trở thành một tín nữ Phật giáo, nguyện sống theo chánh pháp. A Nan, sau khi được cứu, trở về Tịnh Xá Kỳ Viên, quỳ lạy trước Đức Phật và bày tỏ sự hối hận sâu sắc. Ông thú nhận rằng, dù đã theo Phật nhiều năm và ghi nhớ vô số kinh điển, ông chỉ dừng lại ở việc học thuộc lòng mà không thực sự thực chứng. Điều này khiến ông dễ dàng bị tà ma xâm nhập. A Nan cầu xin Đức Phật chỉ dạy phương pháp tu tập để trừ diệt vọng tâm và đạt đến giác ngộ. Đáp lại lời thỉnh cầu, Đức Phật với lòng từ bi bắt đầu thuyết giảng bộ Kinh Lăng Nghiêm trước đại chúng tăng ni và chư Bồ Tát tại Tịnh Xá. Phần 4.
Nội dung giáo lý trong Kinh Lăng Nghiêm. Bộ kinh được gọi đầy đủ là Đại Phật Đỉnh Như Lai Mật Nhân Tu Chứng Liễu Nghĩa Chư Bồ Tát Vạn Hạnh Thủ Lăng Nghiêm Kinh, tập trung vào việc trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật. Đức Phật bắt đầu bằng cách gạn hỏi A Nan về bản chất của tâm thức. Ngài đặt ra 7 câu hỏi về vị trí của tâm thường trụ. Tâm ở trong thân, ngoài thân, trong con mắt, trong sự suy nghĩ, ở chính giữa hay vô sở trú. Mỗi lần A Nan trả lời dựa trên quan niệm thế gian, Phật đều bác bỏ, chỉ rõ rằng những quan niệm ấy đều là vọng chấp. Ngài dạy rằng chân tâm bất nhị, không thể định vị bằng khái niệm hay ngôn từ. Phật dùng ví dụ về mặt trăng thứ hai để giải thích rằng những gì chúng ta thấy, nghe, cảm nhận đều là ảo ảnh do vọng tâm tạo ra, nhưng bản thể chân thật vẫn luôn tồn tại. Tiếp theo, Đức Phật chỉ dạy về 25 phương pháp viên thông do các vị Bồ Tát và Thánh Nhân trình bày, từ việc quán chiếu lục căn để đạt giác ngộ. Trong số đó, pháp môn phản văn văn tự tánh của Bồ Tát Quán Thế Âm, quay ngược dòng nghe lại tự tánh, được Phật khen ngợi là thù thắng nhất cho chúng sinh cõi ta bà. Phật cũng cảnh báo về 50 ấm ma, những trạng thái ma quỷ xuất hiện trong quá trình tu thiền, từ thô đến tế, giúp hành giả nhận biết và vượt qua. Trọng tâm của kinh là chú Lăng Nghiêm, gồm 554 câu với hơn 2.600 âm tiết, được chia thành 5 phần tương ứng với 5 phương, do 5 bộ Phật chủ trì. Chú này có công năng phá trừ thiên ma, ngoại đạo, tiêu trừ nghiệp chướng và hộ trì chánh pháp. Phật nhấn mạnh rằng chú Lăng Nghiêm là tinh hoa của mật giáo, xuất phát từ đỉnh đầu của Như Lai, mang uy lực vô biên, có thể chuyển hóa ác nghiệp và giúp chúng sinh đạt quả vị Bồ Đề. Phần 5. Ý nghĩa và sức mạnh của chú Lăng Nghiêm. Chú Lăng Nghiêm với ý nghĩa kiên cố bất hoại, tượng trưng cho sức mạnh bất diệt của chân tâm. Theo giáo lý, chú không chỉ là phương tiện cứu độ A Nan mà còn là thần chú hộ mạng cho tất cả hành giả, đặc biệt trong thời mạt Pháp khi tà ma hoành hành. Phật dạy rằng trì tụng chú có thể phá trừ vô minh, trừ diệt tham sân si, bảo vệ tăng đoàn và khiến thiên ma ba tuần khiếp sợ. Chú là biểu tượng của sự kiên cố, giúp hành giả vượt qua mọi chướng ngại trên con đường tu tập. Chú Lăng Nghiêm không chỉ là một chuỗi âm thanh mà còn chứa đựng sức mạnh của chư Phật, chư Bồ Tát và các vị hộ pháp. Việc trì tụng chú đúng cách, với tâm thanh tịnh và niềm tin vào chánh pháp, có thể mang lại bình an, tiêu trừ nghiệp chướng và khai mở trí tuệ. Phật nhấn mạnh rằng chú này là vua của các chú, là bảo vật thiêng liêng giúp duy trì chánh pháp trong thời kỳ suy vi. Phần 6. Lịch sử truyền bá và tranh cãi. Sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn, Kinh Lăng Nghiêm được lưu giữ tại Ấn Độ như một quốc bảo, không được phép truyền ra ngoài. Bồ Tát Long Thủ nhờ thần thông đã tìm thấy kinh trong cung rồng Ta Kiệt La và sao chép lại. Đến thế kỷ thứ 6, Đại sư Trí Khải, tổ Thiên Thai Tông tại Trung Quốc, qua pháp môn Tam Chỉ Tam Quán, được biết về sự tồn tại của kinh. Ngài quỳ lạy hướng Tây suốt 18 năm để cầu kinh được truyền đến Trung Quốc. Vào năm 705 thời nhà Đường, Ngài Bát Thích Mật Đế từ Ấn Độ đã vượt qua nhiều gian khó để mang kinh đến Trung Quốc. Ngài chép kinh lên lụa mỏng, giấu trong cánh tay và băng bó như vết thương để qua mặt kiểm soát biên giới. Tại Quảng Châu, Ngài hợp tác với cư sĩ Phòng Dung, một vị quan am hiểu Phật Pháp, để dịch kinh từ Phạn văn sang Hán văn. Bản dịch được dâng lên Võ Tắc Thiên, nhưng ban đầu không được phổ biến rộng do một số nghi vấn. Tuy nhiên, qua thời gian, kinh trở thành một trong những bộ kinh quan trọng nhất ở Đông Á, được các tổ sư như Hám Sơn Đức Thanh và Tuyên Hóa Hòa Thượng Hoàng Dương
Dù một số học giả phương Tây nghi ngờ rằng kinh có thể được soạn tại Trung Quốc do văn phong lưu loát, các tổ sư Phật giáo Đại Thừa tại Trung Hoa, Việt Nam và Nhật Bản khẳng định đây là lời Phật thuyết thực thụ. Họ nhấn mạnh rằng Kinh Lăng Nghiêm và Chú Lăng Nghiêm sẽ là bộ kinh cuối cùng tồn tại trong thời mạt Pháp, đóng vai trò hộ trì chánh Pháp và cứu độ chúng sinh. Phần 7. Kết luận và ý nghĩa trong đời sống tu tập. Nguồn gốc của Chú Lăng Nghiêm bắt nguồn từ lòng từ bi vô lượng của Đức Phật, xuất phát từ việc cứu độ tôn giả A Nan và hướng dẫn đại chúng vượt qua vọng chấp, trở về chân tâm. Chú không chỉ là một phương tiện phá trừ tà ma mà còn là ngọn đuốc soi sáng con đường giác ngộ. Việc trì tụng chú với tâm thanh tịnh, kết hợp với thực hành thiền quán và giữ giới, sẽ giúp hành giả nhận ra tự tánh chân như, vượt qua sinh tử luân hồi. Trong thời mạt Pháp, khi tà kiến và vọng tưởng tràn lan, Chú Lăng Nghiêm là lá chắn tâm linh, giúp Phật tử kiên định trên con đường chánh Pháp. Qua hàng ngàn năm, chú vẫn giữ nguyên giá trị, nhắc nhở chúng sinh rằng chỉ khi phá trừ vô minh, trở về với bản tâm thanh tịnh, con người mới thực sự đạt được giải thoát. Việc tìm hiểu và trì tụng Chú Lăng Nghiêm theo đúng giáo lý không chỉ mang lại lợi ích cá nhân mà còn góp phần hộ trì chánh Pháp, vì lợi ích của tất cả chúng sinh.